chim sâu ngủ trên cành hồng. Đây là chân này, đuôi đụng vào không biết gì luôn, đụng vào không cựa quậy gì luôn, ngủ rất say sưa. À dậy rồi, lại ngủ tiếp, nhắm mắt. Chim sâu ngủ trên cành cây, mắt đang nhìn đấy. Nhìn theo máy quay luôn. Đói. Dậy rồi. Dậy ngủ rồi nhưng mà chưa thèm bay. Cận cảnh chim sâu luôn. À, thiên nhiên. Không có lồng nhốt luôn. Lăng là đang ngủ gật. Đang ngái ngủ không biết chuyện gì đang xảy ra cả. Mình đang về giữ yên lặng mà không phải bay mất. Em đang ngủ trên cành hồng. Luồn ra phía sau luôn. Xem đằng sau có cái gì. Tỉnh ngủ rồi. Đuôi này, chân này, khả năng ông này cũng đang ngủ gật rồi. Quay một lượt nữa rồi tao cho mày ngủ. Bộ lông của nó này, đuôi này, lông này, không bay luôn. Không thể bay luôn. Ủa? Đậu không thể bay. Chân nó quay chân. Bay rồi.